qua năm mới cần kề, người xa trở về gia đình đoàn tụ, con cháu đông đủ đón rước ông bà, sửa soạn cửa nhà gọn gàng năm mới. Đầu năm mừng tuổi chúc khắp mọi người một năm tươi vui hưởng nhiều lộc phước, sức khỏe làm trước mới đến tiền tài, trẻ già gái trai sống đời sung sướng. Người vui tươi đón Chúa xuân, chúc một năm sống vui phát tài. Một năm chúng ta sống vui. Xuân xuân về vui nắng tràn dâng, cho dân làng lúa nặng thêm bông, cho vườn cây xanh trái đơm hoa, vui đồng xanh lúa thơm cây cày. Xuân xuân về trai gái mừng vui, xuân lên chùa ước nguyện tình riêng, cho ngày sau duyên sẽ nên đôi, anh và em sống bên nhau suốt đời. Vui tuổi thơ trong lớn mau khôn, mai ngày sau dưỡng cho nước nhà. Xuân xuân về nâng chén ngày vui, cho muôn nhà cuộc sống đẹp tươi. Xuân xuân về ta trước đầu năm, xuân xuân về rộn ràng quê ta. Mọi người năm mới lên hương, ngành nghề doanh thương tha hồ hốt bạc, con cháu hồng lạc lúa gạo đầy kho, lứa tuổi học trò thành tài đỗ đạt, nghệ sĩ đi hát nhạc hội thành công, khách tới cõi đông chúc mừng năm mới. Con về mừng thọ mẹ cha, công ơn sinh thành dưỡng dục tựa núi non cao, lòng con khắc ghi trọn đời không phai nhòa. Hôm nay con về ô mẹ cha, dâng lên bao lời chúc mừng mẹ cha sống yên vui, noi gương cha mẹ con nguyện sống nên người. Cha bao nhiêu thương kính dòng về mẹ cha, dâng ngàn đóa hoa tươi màu gửi tặng mẹ cha, như lòng chúng con luôn nguyện làm người con đoàn viên, trao nhau thâm tình hướng về tu dưỡng thân tâm, nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời.
con về mừng thọ mẹ cha, công ơn sinh thành dưỡng dục tựa núi non cao, lòng con khắc ghi trọn đời không phai nhòa. Hôm nay con về mừng thọ mẹ cha, dâng lên bao lời chúc mừng mẹ cha sống yên vui. Nói gương cha mẹ con nguyện sống nên người. Bao nhiêu lời chúc lành dâng tặng mẹ cha, bao nhiêu thương kính dòng về mẹ cha. Chào mừng sự hiện diện của quý vị đại biểu, quan khách, các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị cùng toàn thể con cháu chép đời ngoại tộc về dự chương trình lễ mừng thường thường thọ cho cụ Vũ Viết Tích tuổi vàng 90 nhân dịp đầu xuân mới Giáp Thìn hôm nay. Kính thưa quý vị, đầu xuân mới Giáp Thìn, gia đình con cháu chép đời ngoại tộc long trọng tổ chức lễ mừng thường thường thọ cho cụ Vũ Viết Tích. Trước khi vào chương trình buổi lễ, xin được trân trọng kính mời quý vị cùng đến với chương trình văn nghệ chào mừng. Mở đầu chương trình là bài hát điệp khúc mùa xuân tam ca nữ thể hiện, xin được trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức. Nắng chiều lung linh muôn hoa vàng, chờ tia nắng về trong ánh mùa sang. Gió mãi mượn mang chỉ có môi hồng, người yêu tìm về trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mà chỉ mây của những chưa thiết thơ. Trong đời xa vời, trong mùa xuân đến đêm buồn vui. Dừng xuân ơi xin lặng gió yêu mây, để chim muôn bay về với muôn người. Tình xuân ơi xin về nỗi yêu thương, từ bao nhiêu năm tình sâu muôn thương. Mẹ gió ơi cứ từng lá rơi, và nắng ơi chiều màu hồng tươi, cùng những tiếng hát yêu nhạc dâng trên vơi. Dù
Xin được trân trọng cảm ơn tam ca nữ Vân Hà, Hải Duyên, Bích Diệp. Kính thưa quý vị, liên tục chương trình văn nghệ chào mừng lễ chúc mừng thường thường thọ cho cụ Vũ Viết Tích tuổi vàng 90. Xin được trân trọng kính mời quý vị cùng đến với khúc ca chèo mừng thọ thơ tác giả Vũ Lập Cự, câu lạc bộ Hương Sắc Dâu Gia, đã được soạn giả Văn Nhân chuyển thể thành chèo qua giọng hát của Quang Giáp. Xin được trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức. Chào quý vị đại biểu, chào các bậc cao niên và bà con cô bác dân làng, con cháu họ hàng đã về đông đủ. Chúc mừng ngày thường thọ hôm nay. Chúc mừng cùng tuổi chín mươi. Cây cao bóng cả trong làng, cháu con vinh hạnh hỏi hàng kính. Sau hát Quang Giáp. Kính thưa quý vị, đầu xuân mới Giáp Thìn, các nghệ sĩ đã trở về khắp các miền quê để mang tiếng cười, tiếng hát phục vụ quý vị quan khách, nhất là trong những dịp đầu xuân mới Giáp Thìn này.
Và trong ngày vui, mặc dù rất là bận mải, song nghệ sĩ Trà My, bạn của con gái của cụ Vũ Viết Tích, cô đã dành thời gian trở về chúc thọ cho cụ Vũ Viết Tích tuổi vàng 90. Và giờ này xin mời quý vị cùng nổ một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chào đón nghệ sĩ Trà My. Xin mời. Dạ, đầu xuân mới thì con xin gửi lời kính chúc đến các cụ, các ông, các bà, toàn thể các anh, các chị. Lời kính chúc đầu xuân mới, kính chúc các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể quý vị một năm mới đầy sức khỏe, an khang và thịnh vượng ạ. Vâng ạ, và ngày hôm nay là ngày mừng thọ của ông. Con là bạn của em Hoa, cũng xin được về đây và được chúc thọ ông và chúc thọ bà. Con kính chúc ông bà luôn luôn mạnh khỏe, bình an và sống an vui, sống hạnh phúc bên con cháu ạ. Vâng ạ, và con cũng chỉ có mấy lời thơ để gửi trong lễ mừng thọ của ông. Sau đây con xin gửi đến ông bà cũng như các cụ, các ông, các bà, tất cả mọi người mấy vần thơ về cha, về mẹ.
rồi là mấy vần thơ Trà My xin gửi đến ông đến bà những lời, những vần thơ tốt đẹp nhất. Một lần nữa con xin kính chúc ông bà luôn luôn thật khỏe mạnh, hạnh phúc và sống thật lâu bên con cháu ạ. Xin cảm ơn quý vị và kính chúc quý vị một năm mới đầy an khang và thịnh vượng. Rất là tuyệt vời, xin cảm ơn nghệ sĩ Trà My vừa trở về với quý vị qua những bài thơ để chúc thọ cho cụ Vũ Viết Tích tuổi vàng 90 trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Và thưa quý vị, liên tục chương trình, xin mời quý vị cùng trở lại với giọng hát Thanh Hoa là con gái của cụ với ca khúc Tình Cha, một sáng tác của nhạc sĩ Ngọc Sơn. Xin mời quý vị cùng nổ một tràng pháo tay thật đồng nhiệt chào đón giọng hát Thanh Hoa. Xin mời. Một năm mới an khang thịnh vượng ạ.
rất tuyệt vời. Xin được cảm ơn giọng hát Thanh Hoa vừa trở về với quý vị qua ca khúc Tình Cha, một sáng tác của nhạc sĩ Ngọc Sơn. Thưa quý vị, liên tục chương trình xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị giọng hát Xuân Quảng sẽ trở về chúc thọ cổ vũ viết tích qua ca khúc Mười Lạy Mẹ Cha. Xin được trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức. Cho con tất cả, cho con tất cả tấm thân hình hài. Hai lạy một lòng kính cha, ơn sâu nghĩa cả mà cha đâu nói một lời. Lạy thứ ba đèn khuya cho ơn cha nằm mẹ hát ru con, bốn con lại ngày thơ mẹ dạy, ơn cha ơn mẹ thành người. Lạy mẹ lạy cha, năm con xin cúi đầu, sông sâu có nguồn xin đừng chờ. Anh ao mong vất vả ngược xuôi, lạy mẹ lạy cha, biển lớn bao la, bãi con xin lại thân gầy mai tóc pha sương, tám con lạy vai cha gánh nặng, đôi dép mẹ đi làm bàn chân. Lạy thứ chín sao mà buồn đau, mười con lạy bao giờ tắt cạn biển đông, cũng không thấu hết tâm lòng mẹ cha. Nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha, nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng cũng không phủ kín được công cha. Lạy mẹ lạy cha, năm con xin cúi đầu, sông sâu có nguồn xin đừng chờ. Sao con xin lại những ngày đông dài, manh áo mong vất vả đường xuôi. Lạy mẹ lạy cha, biển lớn bao la, bãi con xin lại thân gầy mái tóc pha sương, tám con lạy vai cha gánh nặng, đôi dép mẹ đi làm bàn chân. Rồi khi sao lặng trăng ta, lạy thứ chín sao mà ruộng đau, mười con lạy bao giờ tắt cạn biển đông, cũng không thấu hết tâm lòng mẹ cha.
lòng mẹ chào. Cảm ơn giọng hát Sơn Quảng. Liên tục chương trình là bài khúc ca chèo mừng thọ ông bà theo điệu Chúc Cầm Hồi Văn Nguyễn Nam Cung, thể hiện Bích Diệp Hải Duyên. Trân trọng kính mời quý vị cùng lắng nghe. Chào quý
Xin được trân trọng cảm ơn 6H Hải Duyên, Bích Diệp. Và thưa quý vị, chương trình văn nghệ xin được khép lại tại đây. Chương trình văn nghệ sẽ được xen kẽ vào chương trình lễ mừng thượng thượng thọ của cụ Vũ Tiết Tích tuổi vàng 90. Giờ này, chúng tôi xin được trân trọng kính mời quý vị đại biểu quan khách, các cụ, các ông, các bà, các bác anh, các chị còn ở phía ngoài. Xin được trân trọng kính mời quý vị trở về trong khu vực nhà giàn để chương trình lễ mừng thượng thượng thọ cho cụ Vũ Tiết Tích xin phép được.